Welcome to In Focus. I'm your host, Phan. One thing I've learned from working here at SBTN on In Focus is that you can never do enough to help those in need. Regardless of how many stories I do on bone marrow donation, the number of patients never dwindles and the need for help never ever fades. I recently got a phone call from one of our viewers named Anhong asking for help for a sick nephew, and I couldn't refuse. Every story is different, but their need is the same. We hope that you will listen and help. Patrick TRAN is 14 years old, and already he knows exactly what he wants to be when he grows up, a general in the Army. But to make that happen, he needs to get well, and soon. On the night of the fundraiser that we did at my church, I think it was on Wednesday, right, Tina? My dad had the honor of meeting a man that was served in the Army. And he saw my speech, and then he said he cried. And he said that he got these medals when he was in the Army to honor him for his outstanding deeds. But he said that he wanted me to have them because he thinks I'm going through a greater battle right now. This battle that he speaks of is leukemia. At just 14 years old, Patrick heard news that no one in their life ever wants to hear. I think I was at PE, and I was outside, and then my dad came to pick me up really early. So I was guessing something was wrong, but when I asked my dad, he said nothing was wrong. And my principal was there, and she looked really worried, so I was thinking in my head, something must be wrong, but my dad's probably hiding it from me. So then after that, he took me to eat, and then he took me home, and then my mom was there, and then she just told me to do my homework. So then I guess nothing was wrong after that, because like she just told me to do my homework like normal. Nothing was happening. So I did my homework, and then some of my family members came over, and then I thought, because my niece was just born, and I thought maybe they were just coming to visit her. And then when my brother took me home, my mom told me to go shopping with him, which I thought was kind of weird because, you know, she never lets me skip homework to go shopping or anything. They would always yell at me, do homework, you know. So I went with my brother and I came home, and then all my family members at that time were like there, like, yeah, also my dad's friend back home, he was there too. And so they were all playing with the baby, so I thought maybe, you know, it's just visiting my niece. And the next day when I woke up, it was like 9 o'clock in the morning, and then I was really worried because, you know, I had a test, like 2-3 tests that day, and I started freaking out. I started screaming, you know, Mom and Dad, oh my God, why didn't you take me to school? And then I went into the room, and then they told me to sit down so that they could talk to me. And in my head, I was like, oh my gosh, are they getting divorced or something? And then they told me I had leukemia. But then, to be honest, I was kind of relieved they weren't getting divorced. But yeah, and then that's when I found out, and they told me I had to go to the doctors that day to stay at the hospital. Thật sự là không có ai hiểu được lòng của người cha. Khi nhận được cú phone của bác sĩ báo cho biết là con mình bị leukemia, không có lời nào, không có feeling nào diễn tả được cái nỗi đau đớn lúc đó. Rất là ở nhà gia đình ảnh hưởng rất là lớn. Bố cháu thì không thích ăn uống gì hết, cứ lo lắng ngày từ ngày ốm đi, lo công ăn việc làm để mà còn có insulin cho cháu. Em cháu Linda vừa có em baby, cũng vì vậy mà ảnh hưởng tới sức khỏe, cũng không có sữa cho cháu bé nó uống bú. Còn em thì lúc ngày bận rộn, lo hết cho Patrick, lại phải lo cho bố cháu, lại lo cho em bé. Em đã buồn, không dám tỏ cái buồn ra để cho cháu Patrick nó thấy, tại vì thấy mẹ mà buồn mà đau nữa thì nó càng xuống. Thì nên em cứ trước mặt cháu thì khi nào cũng cố gắng như là mình không có chuyện gì xảy ra.
thì cũng phải sống bình thường, phải khuyến khích cháu. Tại vì em biết là bố thì buồn thì bố hay xô ra, thì là Patrick đã buồn rồi, mà em mà còn xô ra như vậy nữa thì em càng Patrick sẽ buồn hơn. Cho nên là em phải cố gắng để mà lo cho gia đình, vừa lo cho cháu vừa là lo mọi thứ trong nhà. Em cũng chỉ biết cố gắng hết sức thôi. Và việc nhà em cứ cố gắng làm cho như là không có chuyện gì xảy ra. Nhưng mà thực sự là mọi người trong lòng cũng biết là ảnh hưởng rất là cao. This news has literally changed his life, and not for the better. I guess about a month later, my sister decided to take me to the beach because she wanted me to have fun. Up until then, I wasn't thinking about strength or weakening or anything. I guess I did feel a bit more winded sometimes, but then I didn't really pay much attention to it. And then when we went to the beach, after we ate and everything, and then my sister fed my niece because we took our niece along too. And then I got up and I tried running to the across the sand, just to have some fun, you know, like I used to. And I would take a couple steps, and then I realized how tired I was. And I said, you know, forget it, it's probably nothing. And then I tried running again like I would used to. And I almost tripped and fell. And my legs felt really weak. I felt tired, like I've been running for like miles and miles. And then I decided just to go back and sit down. And that's when it really hit me, you know. The chemotherapy really got me. It made me a lot weaker. And it was just really devastating because I never knew that it would weaken me so much. And it kind of scared me too, to think that, you know, if I'm weak like this all my life, how am I going to get into West Point like I wanted to go to? How am I going to join the Army? It just really scared me. And I sat there and I was really worried. But then after that, I guess, you know, I was like, oh, I'm at the beach. Let's just have a good time and then forget about it. But then when my sister saw me, though, she was really worried, and she knew that I just found out that I couldn't run, I couldn't do anything like normal anymore. It's amazing that at such a young age, he has such conviction of what his goals in life are and what he needs to do to get there. Because my grandfather was in the military, the Vietnamese military. He was fighting against the Vietnamese communists. He was a colonel. He's very well known, and I didn't know that when I was a little kid, of course, because I was a little kid, I would never pay attention to any of that. But I knew that he was in the Army at least, and just knowing that, like, I always heard about the heroes in Vietnam, the ones who fought against the Việt Cộng. I really liked it. And when I was little, I remember I would have all my Army toys run around and then yell, Dad, I want to be in the Army. And then I would like throw my plastic grenade or something. I remember I really liked it. I just got, I think, another straight A's, I guess, and then my dad sat me down and he bought food home from Santa Ana, and we sat down with the family and we had a good time. We ate, we talked and laughed and everything. That's when he started really talking about the Army, telling me about, you know, my grandpa, my history, everything that happened in Vietnam. This is when he really told me, you know, son, if you join the military, I would be really honored. I would be really proud if you joined West Point. And I was like, I finally got it. I finally got my dad's approval to join the military, because I always thought that he wanted me to be a doctor or something else. But now I knew my dad wanted me to join the Army. And that's when I decided, and I told my dad up front. And I was like, Dad, I swear, one day I'm gonna get into West Point. I'm gonna become a general. I'm gonna surpass Thuy. I'm gonna do everything. And it was really emotional, and me and my dad were crying. And that's when I really decided to join the Army. Cháu Patrick muốn follow cái footstep của ông cháu, đã làm cho tôi rất là cảm động. Nhưng đùng một cái, giống như một trái bom nổ chậm, bùng nổ trong gia đình tôi sau khi được tin là cháu bị leukemia.
Thật sự từ khi cháu bị tới giờ tôi xuống sức rất nhiều. Tôi biết, tôi thấy và tôi có cảm thấy nữa, cảm nhận trong con người tôi xuống sức. Cũng vì ăn không được, không thể nào nuốt vô được. Có muốn nuốt, có đói cũng không thể nào nuốt một miếng cơm như được. Tôi biết là tôi phải strong để cho vợ tôi nhìn vào, con tôi nhìn vào, nhất là Patrick, để giúp cho cháu một tinh thần vững chắc để tiếp tục tranh đấu cho cái chứng bệnh nani này. Tôi chỉ muốn xin tất cả các ông bà, cô bác, anh chị em xem được cuốn video này hoặc là nghe được cái clip này, xin bỏ ít chút thời giờ, chỉ 5 phút, 10 phút đã làm xong thủ tục. Không phải tốn hà một đồng bạc nào cả. Đó là điều chúng tôi khẩn xin, gia đình chúng tôi khẩn xin các ông bà, anh chị em, cô bác tới để giúp cho cháu Patrick cũng như cả ngàn trẻ khác đang bị chứng bệnh như cháu, để có cái chance được sống để complete cái mission. Đó là lời mong muốn của tôi nhất trong ngày bây giờ. Chỉ có những cái match của ông bà, anh chị em thì có thể cứu được Patrick và hàng ngàn đứa bé khác đang tranh đấu cho chứng bệnh nani này. Một lần nữa, chúng tôi khẩn cầu các ông bà, anh chị em hãy thương lấy gia đình Patrick điển hình và tất cả những gia đình khác đang cùng cảnh ngộ. Coming up after the break, hear more on this heartbreaking story and why time is of the essence. You won't want to miss it. Stay with us. SBTN là đài truyền hình Việt ngữ đầu tiên phát hình 24 giờ qua hệ thống DirecTV và cable trên toàn cõi Hoa Kỳ và Canada. SBTN phục vụ khán giả hàng ngày với lượng tin tức cập nhật sáng, trưa, chiều, tối, dồi dào, đáng tin cậy, cùng hàng loạt tin tức địa phương từ Little Saigon, San Jose, Dallas, Houston đến Washington DC, Boston, Toronto và Việt Nam. Phim bộ hấp dẫn lôi cuốn, cải lương đặc sắc, tâm tình nghệ sĩ thú vị, vui tươi, nhạc yêu cầu thấm thiết chân tình, thể thao văn nghệ đời sống sống động hào hứng, Victoria Show với thế giới điện ảnh kỳ thú mới lạ. SBTN luôn đồng hành với khán giả qua các diễn đàn và những phiên phóng sự nóng bỏng, ghi nhận các sinh hoạt văn hóa, giáo dục, chính trị, xã hội của người Việt khắp nơi trên thế giới và tại quê nhà, cùng với những nhận định thực tế, sắc bén của các thức giả đương đại. SBTN đáp ứng nhu cầu của mọi giới, mọi lứa tuổi qua các chương trình tìm hiểu luật pháp, di trú tị nạn, sức khỏe và đời sống, thể dục dưỡng sinh, em học tiếng Việt, lịch sử Việt Nam, hàng loạt chương trình giải trí phong phú lành mạnh như Người mẫu Việt Nam, Hành trình xuyên Việt, sân khấu cuối tuần, cùng với các cuộc thi thố tài năng hào hứng sôi nổi qua các show Đố Ai, giải sáng tác hay nhất, giải những thước phim vàng sẽ lần lượt khởi chiếu trên SBTN. Mọi chi tiết về chương trình, ghi danh quảng cáo bảo trợ xin vào website www.sbtn.tv. SBTN hân hạnh giới thiệu DVD Người mẫu Việt Nam với cuộc thi tài sắc đầy hào hứng của 20 cô gái Việt trẻ đẹp, duyên dáng cùng chương trình ca nhạc đặc sắc với sự góp mặt của các tiếng hát trẻ trung được ái mộ nhất hiện nay: Thiên Kim, Lâm Nhật Tiến, Quốc Khanh, Đoàn Phi, Nguyễn Hồng Nhung, Christine Sa, Như Quỳnh, Đan Nguyên. 20 kiều nữ Việt, 20 niềm hy vọng,
nhưng chỉ có duy nhất một danh hiệu Top Model, nên họ đã trải qua nhiều thử thách gay go, sôi nổi, phô trương những nét tuyệt mỹ và tài năng, đặc biệt nhất qua các chương trình biểu diễn thời trang và phong cách. We're lining up to go out on the runway, and then we heard this boom. It's actually my mom's idea. She knew that this was a passion of mine since I was very young. Kính thưa quý vị, người đã thắng giải Top Model năm 2008 là thí sinh. Ai là Top Model 2008? Hãy mua DVD Người mẫu Việt Nam do Trung tâm Asia phát hành ngày 31 tháng 12 năm 2008. Welcome back to In Focus. I'm your host, Phan. Before the break, you met a 14-year-old boy who desperately needs your help to have a chance at becoming a man. Because of Patrick's age and DNA makeup, he is a high-risk patient, meaning his chances for survival are less than kids with leukemia who are between the ages of 2 and 9. Originally, my chances, like they told me, were about 75%. And that was really good already, but they said, without a bone marrow transplant, I think it's about a 50-50 chance to survive. And with the bone marrow transplant, it goes up to about 60%. And it really shocked me, you know, because like from 75, 80%, I was like, yes, I'm gonna get through this. This is no problem. I just have to wait a little bit, about a year, get back on my feet, do everything again, stay positive. But I find out, you know, 50, 60%, you told me 80%, and now you're telling me that there's a half chance that I'm gonna die. And it did shock me, but I guess at the time I was still struggling with the numbers. I was like, 50%, 60%. Oh. It was shocking, you know? And I guess it was hard taking it in. And now that I need a bone marrow transplant, the doctor said doing it now instead of later when I go into relapse would probably be the best chance for you. And that's how they told me. They told me you need a bone marrow transplant. It's probably your best bet at survival right now. Added to their worry is the fact that their insurance only covers 80% of Patrick's procedures. That doesn't sound too bad until you realize that each trip to the hospital costs roughly $100,000. Even with 80% covered, they owe a lot of money. Cháu thì cháu rất là kiên cường. Phải nói là Patrick là rất là strong. Đau hay này nọ thì thường ít khi tỏ ra lắm, trừ khi là đau lắm thì mới nói ra thôi, thì cũng không dám nói ra cho mọi người, thường là chỉ có nói với má thôi. Thì khi nào tối vô phòng thì cháu mới nhõng nhẽo với má thì mới nói là con đau cái này đau cái kia, chứ không dám nói ra cho bố, sợ bố càng buồn thêm thì bố lại càng yếu sức hơn, là bố lại không đi làm được. Cho nên là ở nhà ảnh hưởng rất là cao. Thấy Patrick như vậy thì Patrick là một đứa bé phải nói là rất là đặc biệt đó, không có phải như là mấy đứa khác mà chỉ ham chơi ham vui. Nó rất là biết suy nghĩ, nó cứ lo xa lắm. Như là từ ngày mà vô bệnh viện á, cứ không lo cho bệnh mình mà cứ sợ là tài chính của nhà có chịu handle nổi không, cứ hỏi là insurance có cover không, cứ lo cho là sợ là làm như vậy thì gia đình nó sẽ không có handle được. Thì em có nói cho cháu là con cứ lo cho phần cháu đi, phần con đi, còn việc tiền bạc á, thì ba mẹ sẽ lo, ba mẹ sẽ kiếm cách lo, con đừng có lo. Mà suốt ngày cứ nghĩ mỗi lần mà bác sĩ tới lấy thuốc hay là lấy máu hay là chị nói chị cái này chị cái kia, thì cháu lại hỏi bác sĩ insurance có cover không? Nếu mà không cover thì phải làm sao? Có cái cách nào để giúp đỡ cho bố mẹ không? Mỗi lần nghe thấy cháu nói như vậy,
Em rất là buồn. Có một lần cháu còn nói với bố là thôi, đằng nào nếu mà con bị leukemia thì thôi, thì khỏi chữa đi, cho khỏi chữa nữa. Đằng nào người nó cũng chết một lần, chữa như vậy tốn tiền lắm. Em nghe vậy em đau lòng lắm. To be sick is one thing, but to be sick and worried about whether or not you can afford to get better is another. That's why Patrick's family needs help on both fronts. Có những căn bệnh mà không có thuốc nào chữa cả. Và cái thuốc mà có thể chữa được cho em Patrick hiện nay nằm trong tay quý vị. Cũng như anh Lâm, ba của em Patrick đã nói, họ như những người đang chết đuối và họ chỉ mong có người ném cho họ một cái phao mỏng manh. Dù là chưa chắc 100% cái phao đó đã giúp được họ, nhưng mà họ cần quý vị ném cho họ cái phao mà chúng ta trong tay đều có nắm cái phao đó. Mỗi người chúng ta đều có cái liều thuốc để chữa bệnh cho em Patrick. Đó là cái tế bào gốc của cái người trùng hợp của em. Patrick's family has had to put their life on hold while he battles this disease. Tôi chỉ hy vọng một ngày nào đó, một niềm tin tuy nhỏ nhoi ở ngoài kia nhưng rất lớn với gia đình tôi là cháu đã kiếm lấy được cái match. Đó là niềm an ủi lớn nhất cho gia đình tôi ngay bây giờ. Cháu Patrick phải cần cái match càng sớm càng tốt. Tại hiện tại, theo tôi biết thì bác sĩ nói là chemo không có help cháu. Chemo bây giờ chỉ chạy để cho cháu survive day to day. Còn cháu muốn sống thì cháu phải có bone marrow transplant. Cái đó là chắc chắn 100%. Nếu không có bone marrow match ở ngoài thì như các quý ông bà sẽ biết tôi sẽ mất cháu. Một lần nữa tôi khẩn cầu lòng thương xót của ông bà, anh chị em giúp cho Patrick được sống để cháu hoàn tất những cái gì cháu mong muốn. Theo chúng tôi được biết thì hiện nay ở tại Mỹ có hơn 50 bệnh nhân đủ các hạng tuổi đang mắc phải chứng bệnh nguy nan này. Và trong những cái em mà cần kíp nhất phải được chữa trị ngay, cần được ghép cái tế bào tủy là em Patrick Trần. Ngoài ra chúng tôi còn có trong danh sách em Caitlin Nguyễn mới có 5 tuổi, em Timothy Nguyễn cũng 14 tuổi ở New Orleans. Và trong danh sách của chúng tôi còn có 2 vị bác sĩ là bác sĩ Anh Nguyễn ở Houston và bác sĩ Việt Lâm ở thành phố San Jose. Và mới đây thì chúng tôi lại có tin là con của bác sĩ Bích Liên, tức là chủ tịch của Hội Ung thư Việt Mỹ, cũng mang chứng bệnh này và em cũng đang được điều trị tại bệnh viện. Và trong tương lai nếu mà thuốc không chữa được thì em cũng cần phải được ghép cái tế bào gốc để có cơ hội được cứu sống. Even before I was sick, I'll think a lot about dying in general. But not dying as in dying of sickness or something. I'll think about dying as in dying as a hero. I mean, every night when I went to sleep, I would think to myself, oh, one day I'm going to be a hero. I want to do this and that. And then I guess it was just this fantasy thing I had going in my head that, yeah, I wanted to be a hero. I wanted to save the world one day. And I would think about dying a lot, but dying, saving mankind or something like that. And then I guess when the leukemia came in, it did alter my view on dying
a lot. But I wasn't scared of it. I was scared of the fact that if I died, how would it affect my family? Would they be sad? How would they be affected? My mom, she can't live without me. She said so before, and I can just tell if I died how devastated she would be, and I wouldn't want my mom to go crazy over my death. I wouldn't want my dad to give up all hope, quit his job, and leave my sister to die or something like that. Because I died. I didn't want that, and I was scared that would happen. And I was scared that most of all it would affect my family. And I wasn't scared that I would die. I mean, death is a release. It's just going to heaven or wherever you go. That's no problem. That's your journey on. And I wouldn't have a problem with it, but my family, I was really scared for them. I didn't want to die for them. I wanted to be strong for them. So I decided then I wouldn't die, so they wouldn't have to be sad. So I'm just hoping that I find a match, I get in, I get out, and I heal myself, and I can get back to school, focus on being an honor student again, and I guess just getting to West Point, becoming a general and doing everything I plan on doing, and then one day I can use the line, you know, oh, I once had cancer, and if I can do it, you can do it. But I guess right now my main focus is trying to get through the bone marrow transplant, trying to find a match. Here's hoping that Patrick will get a chance to show the world what he's made of and earn his own medals as a general in the Army when the time comes. I don't tell these very painful and personal stories to make you sad. I tell them so you can make a difference. If you can find it in your heart to become a donor, don't delay. Pick up the phone and get on that registry. If you find that you can't do that but want to help Patrick in some other way, you can do so by helping his family with the cost of his health care. For more information, feel free to email me at thuyfan@sbtn.tv. Until next time, we hope you learn more, live more, and always stay focused. Thanks for watching.